luôn à? Ủa? Ừ. Đúng rồi. Bị gì là bị gì? Đúng rồi. Tơ luôn à? Ừ, thế chuẩn luôn. Hỏi á. Kìa. Không biết là phải hỏi á. Để xem số. Ừ. Là nữa Thôi thức ăn Trần hay ăn nghỉ? 2 99 em lấy đồ xong xếp Lào Đừng dữ vậy. nó yêu cầu sẽ làm thế nào đây? Trời ơi, người tiếp theo Wow. chưa kịp tính sao sợ Không biết. 19 à? Hay thế. Một Đã gật đầu. Em có rủ ổng uống cà phê mang phí qua như này. Cà phê có qua nhà chồng em pha rồi ngồi ngoài hiên uống. Ừ. hết rồi để coi. Ảo thật chứ. Đây luật không viết trên giấy, không viết trên mặt học viên. Thì bắn ra y chang em lúc tập mệt. Cho người ta nhiều quá. Đậu ruột. Tao cầm mặt. Lấy luôn. Mới à? Ừ. Quá trời là bắt thậu luôn. Ồ, bà bị